Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh tét chuối hay là bánh tét thịt với 3 màu tự nhiên nè. Ngon giống như là kiểu truyền thống mà với cái cách làm nhanh cấp tốc. Mình không có cần tốn nhiều thời gian mà bánh vẫn cho ra dẻo mềm thơm ngon. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình có chuẩn bị 400g thịt ba rọi, nhưng mà mình đã lấy cái phần da ra rồi á. Cái phần này thì nó sẽ có mỡ nạc nạc. Mình cắt ra từ cái miếng ba rọi vậy nè, các bạn cứ thái ra cái mình cắt cho cái miếng nó hơi dài dài á. Rồi cái băm thêm hành tím và tỏi chút nữa mình ướp thịt. Các bạn sẽ cho thêm vào trong đây khoảng muỗng canh hành tím và tỏi nha. Rồi mình sẽ nêm vào trong đây muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, thêm một ít tiêu xay nữa. Trộn đều lên. Mình sẽ ướp cái phần gia vị này để cho thịt của mình nó thấm đều thì mình làm cái bánh lên nó mới ngon. Ướp thì các bạn cứ chuẩn bị trước đi, rồi cái mình cho vào trong cái hộp đậy kín lại, sau đó thì mình ướp. Thường là mình chuẩn bị trước 1 ngày á, rồi cái cho vào trong ngăn mát tủ lạnh, cứ để yên đi từ 1 tiếng cho đến qua 1 đêm. Ở đây mình có chuẩn bị đậu đen thì mình cho vào trong nước 1 muỗng cà phê baking soda để ngâm qua 1 đêm thì đậu nó mới mềm. Chuối xiêm thì mình dùng chuối xiêm đen ha, chuối chín mùi luôn á, thì nó có cái độ ngọt nhiều và mình nấu lên nó mới tươm mật. Các bạn sẽ lột ra, mình dùng ở đây 1 nải chuối, lột ra hết rồi cho vào trong cái thau. Mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh đường để ướp chuối, cho chuối nó ngọt á, kết hợp thêm 1 muỗng cà phê muối. Rồi mình cho thêm 2 muỗng canh rượu trắng. Cái phần này là mình cho cái chuối của mình nó đậm đà đó nha. Rồi cứ để yên mình ướp trong tủ lạnh cũng được. Mình có nấu ở đây là 500g đậu xanh khô, ngâm nước cho nở mềm, rồi cái thêm nước vô, các bạn nấu cho đậu của mình nó chín, nó khô khô vậy nè. Để tạo màu thì mình có nước lá cẩm tươi, các bạn tìm mua trong chợ nha, những cái quầy bán rau là có bán. Mình sẽ lường ra đây là 300ml nước lá cẩm, thêm vào đây chút xíu rượu trắng nữa để cho nó giữ được cái màu đẹp. Còn không có thì các bạn bỏ qua cũng không sao. Trái rất chín thì mình dùng trái nhỏ nhỏ thôi ha, chín mùi để cái màu nó đẹp. Các bạn sẽ lấy hết cái phần hột này ra. Mình dùng cái trái này cũng vừa ha, nếu mà trái lớn quá thì các bạn dùng ít thôi, khoảng 5 múi là vừa. Mình tách hết cái phần thịt gốc. Rồi mình cho vào đây một ít rượu trắng nữa, cũng để cho gốc của mình nó giữ được màu đẹp. Pha vào trong nước thêm 300ml nước, các bạn cho hết cái phần gốc vô trộn. Mình có dùng thêm 1 muỗng cà phê muối. Phần nhân đã xong rồi nè, mình dùng tiếp là hành tím nha, băm ra khoảng 4 củ. Bây giờ đi xào nhân trước luôn, cho hành tím vào 3 muỗng canh dầu ăn. Các bạn xào cái bước này nè thì phần nhân đậu xanh của mình nó thơm. Rồi hãy cho cái đậu xanh chín vô. Đậu xanh này là mình đã nấu sẵn, chuẩn bị trước 1 ngày cái cho vào ngăn mát tủ lạnh, rồi mình hãy đem ra xào. Mình thêm vào đây khoảng 4 muỗng canh nước cốt dừa đặc nữa để cho nhân nó ngon. Nêm vào đây 3 muỗng canh đường ha, 1 muỗng cà phê muối. Muối mình dùng là muối iốt cho nên là nếu các bạn dùng muối thường thì có thể điều chỉnh cái lượng mặn lại chút xíu. Trộn đều lên. Mình xào một chút để cho nhân của mình nó quyện, nó hơi khô khô và nó thấm đều đường. Rồi cái mình thêm vào đây thêm tiêu xay nữa cho nó thơm nè. Phần nhân của mình cứ xào đừng có cho nó khô quá, cho nó dẻo dẻo như nè, một chút nữa nó nguội nó còn khô hơn nữa nha, vậy là được rồi đó. Tiếp theo thì mình cho cái phần thịt đã ướp ngày hôm qua đó, cho vào trong chảo mình áp chảo luôn, không có cần thêm dầu nha. Tại vì trong thịt này nó có mỡ rồi đó. Mình áp chảo một chút nó săn lên thì nó tôm mỡ ra. Các bạn cứ đảo vậy nè. Mình làm những cái bước này cho nó nhanh. Bắt đầu nó săn nó dậy mùi thơm rồi nè. Không có cần phải làm lâu quá đâu, mình đảo 5 phút là tắt bếp được rồi.
Đậu đen á, thì mình ngâm một đêm xả sạch. Sau đó thì mình cho lên mình nấu đậy nắp riu riu khoảng 20 phút là đậu nó sẽ chín mềm. Phần nếp á, thì mình dùng bên đây á, là 1,5 kg nếp xám. Mình đã ngâm nước khoảng 4 tiếng đồng hồ rồi đó. Bên đây là 600g để mình dùng cái phần bánh chuối. Cũng ngâm nước trước khoảng 4 tiếng cho đến 8 tiếng. Sẽ đi xào ha. Mình cho vào trong đây 400ml nước cốt dừa đặc. Thêm vào đây muỗng cà phê muối. Cho nước cốt của mình nó sôi lên á. Mình dùng đây á, là nước cốt nguyên chất luôn. Sau đó thì các bạn cho nếp vô. Rồi cái mình đảo qua đảo lại ha. Cái bánh chuối này á, là mình làm á, là nó sẽ béo nhiều. Nên là mình dùng nước cốt hơi đặc một chút. Là nước cốt nhất á, nếu mà dắt ra. Sau đó thì cho đậu đen vô. Đậu đen này mình dùng 100g nha. Các bạn xào đều lên. Thì phần đậu nó sẽ hơi nhiều nhiều á. Rồi cái mình thêm vào đây 2 muỗng canh đường. Khi mà nếp nó khô ráo thì mình hãy cho đường ha. Cho đường trước á, thì hạt nếp nó dễ bị sượng á. Thì mình nấu bánh nó cũng lâu chín. Xào đều một cái nữa là được à. Rồi bây giờ á, cho vào đây 300ml nước lá dứa. Mình sẽ thêm vào đây một ít màu thực phẩm nữa để giữ cái màu lá dứa đẹp. Muỗng cà phê muối. Cũng đảo đều lên. 1,5 kg nếp là mình chia ra 3 phần ha. Thêm 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi cái cho nếp vô. Phần này là nửa ký nè. 3 màu là mình chia 3 phần. Mỗi một phần là nửa ký nếp. Cũng xào đều lên cho nó rút từ từ vậy nè. Nước lá dứa thì nó thơm. Nhưng mà mình hấp lên nó không có được đậm á. Đây là lá cẩm. Mình cũng dùng 300ml hồi nãy mình nấu đó. Rồi cũng xào đều lên với muối và dầu ăn. Do là nhân mặn cho nên là mình không có làm nước cốt dừa mà mình thêm vào dầu ăn để cho cái hạt nếp nó bóng ngon. Cuối cùng là 300ml nước gấc cùng với 1 muỗng cà phê muối. Cũng đảo đều cho nó sôi nhẹ cái rồi mình cho nếp vô ha. 300ml kết hợp với nửa ký nếp là mình thấy nó vừa nha. Nếp này ngâm cho nó nở mềm trước. Cũng xào từ từ vậy nè. Mình có bán thêm các sản phẩm ở trong kênh á, thì mời các bạn bấm vào cửa hàng lựa chọn và mua ủng hộ mình nha. Đây là lòng đỏ trứng muối. Thì cái phần này á, mình rửa rượu rồi cái mình hấp 5 phút. Trước khi hấp á, thì các bạn rắc vào dầu mè đó để cho cái lòng đỏ nó thơm. Mình hấp một chút là được à. Rồi bây giờ mình sẽ gói cái phần nhân trước ha. Sau đó thì mình gói nếp làm nhân. Mình sẽ chia ra làm 5 cái bánh. Bây giờ mình chia đều cái phần đậu ra. Dàn cho nó mỏng. Sau đó thì các bạn lấy thịt mình sắp lên ha. Cái phần thịt này á, thích nạc không á, thì mình dùng nạc. Còn thích có mỡ thì thêm 1 dây mỡ vô nữa cho nó ngon. Rồi cái sắp cái trứng muối vào giữa. Cứ sắp đều vậy nè. Úp cái phần nhân lại. Các bạn bóp nó vô để cho nó hơi dẻ dẻ đó. Thì phần nhân của mình chút gói ra cái bánh nó mới đẹp. Rồi làm tương tự nha. Nếp thì mình đã làm xong 3 màu xanh và màu gấc cùng với màu lá cẩm. Màu lá cẩm là màu tươi nhất luôn á. Nhìn rất là bắt mắt luôn nè. Còn bên đây á, là cái phần nếp của bánh chuối. Và bây giờ gói bánh. Mình sẽ dùng 2 cái miếng lá chuối dài. Và 1 cái miếng lá chuối nhỏ mình sẽ để ngược với 2 cái miếng lá lớn ha. Bây giờ thì sẽ gói cái bánh 3 màu trước. Mình sẽ chia đều ra 3 màu. Các bạn xếp cho nó đều đều á. Cái hình dọc á. Cái bề ngang nó bằng nhau nha. Màu xanh cũng vậy luôn. Xếp nó bằng nhau thì cái bánh các bạn cắt ra nó sẽ chia ra làm 3 phần màu. Rồi bây giờ để cái nhân lên chính giữa nè. 3 cái màu nhìn nó tươi quá chừng luôn. Rồi sẽ úp nếp lại cho nó bao phủ hết cái phần nhân. Nếp mình đã xào trước rồi á nên là dễ gói lắm các bạn. Nó định hình này.
Rồi bây giờ sẽ cuộn cái lá lại cho nó siết vô. Mình sẽ buộc cái bụng nó trước ha, cố định để cho nó đừng có chạy tùm lum á. Rồi sau đó thì hãy làm hai cái phần đầu. Có nhiều cô và chị hỏi là quay hơi nhanh á, nên là theo không có kịp. Cái này là mình làm không có nhanh lắm nè. Các cô và các chị hay là các bạn có thể xem từ từ để mình nắm rõ hơn. Làm thành công cái bánh tét ngon cho gia đình thưởng thức trong dịp Tết này. Mình sẽ úp một cái miếng lá ở trên đầu để cho đừng có nông nước. Hai cái miếng lá này sẽ bịt đầu để cho nó kín nè. Cột cộng thun. Cái đầu này cũng vậy luôn. Mình nhớ là mình ép cho nó chặt xuống nha. Túm 4 cái góc. Cái phần này rất là quan trọng nè, không thôi nó dễ bị nông nước khi mà mình nấu bánh á. Mình làm bằng cộng thun cho nó nhanh, rồi chút nữa sẽ buộc dây. Túm 4 cái góc lại. Đó, nhìn cái đòn bánh của mình nó vuông này nè. Rồi để qua một bên nha. Bây giờ tiếp tới cái bánh chuối, gói xong một lần đi rồi cái hả buộc luôn. Cũng làm sắp cái miếng lá giống vậy á. Cái bánh chuối này mình cũng chia ra làm 5 phần. Các bạn có thể chia cho nó đều hoặc là gói đến đâu mình lấy đến đó. Chuối đã ướp sẵn á, thì mình sẽ lấy nó ra. Mỗi một đòn bánh mình dùng 3 trái chuối nha. Sắp nó lên vậy nè, cắt bánh ra nó sẽ đều chuối và đều nếp. Cuối cùng á là rưới lên trên nếp cái nước chuối á, cho cái bánh của mình nó ngon. Úp nó lại rồi gói à. Bánh chuối này thì mình làm gọn gàng, không có lớn quá đâu. Túm cái mép lá lại. Cũng buộc cái bụng trước một cái cho nó cố định nha. Mình chia sẻ nhiều cái cách làm bánh chuối và bánh tét rồi. Nên là các bạn có thể thích cái bánh nào thì có thể vào kênh và xem thêm các video khác. Cũng như là các loại nhân cũng khác nhau nữa đó. Mình nhớ là mình phải bịt cái đầu nó lại nha. Còn nếu mà các bạn không có nấu á, mà mình hấp á, thì cái bước bịt đầu này á, làm đơn giản cũng được, không có sợ nông nước. Mình gói xong, sau đó thì mình buộc dây. Bây giờ sẽ lấy cái cọng dây mình buộc đó là dây ni lông. Ngoài ra các bạn có dây lạc á, mình buộc thì cái bánh nó tốt hơn. Nhưng mà mình không có dây lạc, mình sẽ buộc dây ni lông. Hoặc là cái loại dây chỉ cũng được nữa nha. Dây nào nhà có dây nào thì các bạn cứ buộc dây đó. Cái dây này mình buộc mình chéo đầu thì phải gỉ nó vô một chút cho nó siết cái đòn bánh nha. Khi mà mình nấu ra bánh nó mới dẻ ngon, chứ đừng có lỏng quá. Và cái dây này mình nấu ở bên ngoài nước không ảnh hưởng gì đến cái phần bánh ở bên trong nè, các bạn không có sợ đâu. Mình sẽ chéo cái máu dây nè và cái gị đó. Một cọng dây này đối với đòn bánh tét chuối là mình dùng 2,5 mét. Còn bánh tét thịt là mình dùng 3,5 mét cho nó hơi dư dư, buộc nó không có bị thiếu. Và nhớ siết ha. Mình nhớ cái máu dây nào mình cũng siết tay vô. Mình luồn nó qua cái ngón tay vậy nè. Cái siết. Và đây là cái máu dây cuối cùng. Các bạn có thể chéo thêm một vòng nữa. Mình buộc cho nó cố định, nó cứng cái đòn bánh. Rồi cái buộc thắt úp lại luôn ha. Vậy là bánh của mình nó không có bị lệch dây. Đây 10 đòn bánh, gồm 5 đòn bánh thịt 3 màu và 5 đòn bánh tét chuối đậu đen. Mình làm xong thì bây giờ bắt đầu chuẩn bị mình một cái nồi nước sôi. Bánh thì mình sẽ cho vào mình luộc. Ngoài ra thì các bạn có thể hấp nha. Nhưng mà thời gian luộc thì nó nhanh hơn là mình hấp. Trời ơi, đòn nào đòn nấy nó ú nu ú nần luôn. Mình làm cái đòn bánh thịt này là bánh lớn nè. Tương đương mỗi một đòn bánh là 1,1 kg. Còn cái đòn mà bự nhất luôn là 1,2 kg á. Còn cái đòn bánh chuối thì khoảng 600 đến 700 gram thôi à, không có lớn quá đâu. Nước thì nó sôi tim mà, bây giờ mình sẽ thả những cái miếng lá chuối rụng vô nha. Mình thả vô xong thì hãy cho bánh vô, thì bánh nó sẽ không có bị đụng ở dưới cái đáy nồi á. Mình nấu thời gian lâu nó không có bị cháy cái bánh á. Và cũng giúp cho bánh của mình nó thơm nữa. Thả vô hết luôn.
Rồi các bạn đè nó xuống chút, nó sôi nó dễ nổi lắm. Mình sẽ đậy nắp lại, rồi mình sẽ để ở mức lửa lớn. Đầu tiên thì cho nó sôi bùng cái đi, hạ lửa lại ha. Nước sôi thì mình để lửa mức trung bình thôi, từ 2,5 tiếng đến 3 tiếng. Bánh sau khi mà mình hấp đủ 2,5 tiếng ở mức lửa trung bình, rồi sau đó thì các bạn tắt bếp, rồi cái mình để trong nồi thêm khoảng 3 tiếng nữa, cứ để yên vậy đó, giữ ấm bánh. Đúng sau 3 tiếng thì mình hãy vớt lên, chứ các bạn vớt sớm quá thì cái hạt nếp nó cũng chưa được ngon lắm đâu. Tại vì cái nồi nước ở trong này nè nó còn ấm á, mình giữ ấm thêm vài tiếng nữa rồi cái mình vớt lên, hạt nếp nó sẽ nhừ ngon hơn nữa đó. Bây giờ sẽ vớt lên hết luôn, rồi cái cho qua bên cái rổ, mình sẽ xả nó lại cho nó sạch á. Cái nước luộc này nó ra hơi dơ, cho nên là xả lại một cái các bạn bảo quản mới được lâu ha. Xả sơ qua khơi chứ không có cần phải rửa nguyên cái tinh đòn bánh vô trong cái thau nước nha. Rồi cái mình dựng đứng lên. Bánh sau khi xả xong thì các bạn để vài tiếng cho nó nguội hẳn. Thì lúc này mình cắt bánh ra nó mới ngon nè. Bánh tét chuối và bánh tét thịt. Trời ơi, cái đòn này nó ú nu ú nần luôn, giống như là con heo con luôn á các bạn. Cầm lên nó nặng mà nó ú á. Sẽ cắt những cái mối dây ra. Đây, bánh ngon quá chừng. Đây là cái bánh chuối ha. Bánh chuối thì nó nhỏ gọn hơn, còn cái bánh thịt đó thì mình làm nó sẽ ú nu và nó bự, nó ngắn hơn cái bánh chuối một chút. Cái lớp vỏ lá nó tróc lóc luôn á. Đây, thành phẩm của mình đây, ngon quá chừng các bạn ha. Có nước cốt dừa nên là nếp rất là ngon. Chuối thì đỏ ửng luôn nè. Sẽ cắt ra từng khoanh. Làm bánh tét làm xong, đây chính là cái bước mà thích nhất nè. Xẻ bánh ra để xem thành phẩm, mình làm coi kết quả như thế nào. Nó ngon thì vui. Mà làm kiểu này bảo đảm các bạn dù là mới học làm lần đầu cũng sẽ thành công luôn. Chuối thì tươm mật luôn. Còn đây là cái đòn bánh thịt, mình sẽ xẻ ha. Xẻ cho các bạn xem mỗi một thứ là một đòn. Bánh thịt 3 màu kết hợp với trứng muối. Ở trong kênh thì mình cũng có bán liên kết với Shopee á. Các bạn cũng có thể bấm vào phần mô tả video để mua nha. Mình xẻ ra từng khoanh luôn. Đây, nhìn hấp dẫn quá nè. 3 màu tự nhiên, bắt mắt, kết hợp với phần nhân cũng vừa nữa. Có cái trứng muối ở giữa. Bánh chuối thì tươm mật luôn. Chuối làm mà tươm mật là bánh nó mới thành công và ngon miệng. Nếp thì phải béo. Các bạn thấy cái mật nó tươm ra ha. Mình thích nhất là cái bánh chuối. Làm ra cái bánh chuối này rất là ưng ý luôn. Béo quá chừng béo luôn nè. Đó, ngon quá. Làm một hơi chắc mấy khoanh. Ngọt, thơm, béo. Có cái vị mặn mặn nhẹ nhẹ từ muối mình nêm vào trong nếp á. Ngon lắm các bạn ơi. Nếp thì dẻo nhẹ quá trời hấp dẫn luôn. Mình nấu chỉ có 2,5 tiếng đồng hồ thôi mà đã ra cái đòn bánh ngon giống y như là nấu 10 tiếng ngày xưa luôn á. Hồi xưa làm bánh này nè phải chuẩn bị trước khoảng 1 tuần lễ á. Từ khâu xé lá, lau lá, phơi lá, rồi ngâm nếp, rồi đãi đậu, nấu đậu nè. Tất tần tật mọi thứ luôn để cho ra một cái đòn bánh tét ngon. Và phải mất thêm 1 ngày nấu, 1 ngày gói nữa. Còn bây giờ mình làm trong vòng có hơn 1 buổi thôi đã có bánh tét ngon thưởng thức rồi. Nhìn bắt mắt, hấp dẫn. Cái màu mình chia ra cũng đều nữa ha. Có thêm cái trứng muối ở giữa nhìn cũng ngon mắt nữa. Bánh chuối kết hợp bánh thịt. Các bạn thích ăn bánh gì hơn nè? Mình thì mình thích bánh chuối hơn á. Chuối nó ngọt ngọt béo béo nữa. Cái đòn bánh này rất là lớn luôn.
Đây là cái đòn bánh 1,2 kg. Bánh này hơi to một chút. Những cái bánh chuối, bánh đậu, thịt, mình có thêm cái mỡ ở giữa đó, nên là ăn cái bánh nó cũng ngon nữa, nó tôm mỡ ra phần nếp. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng cái món bánh tét này nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mời các bạn bấm vào kênh rồi cái chuyển đến cửa hàng, mình có bán nhiều sản phẩm ở trong đó thì các bạn có thể lựa chọn và mua ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.